exploration du rein et ou de la voie excrétrice. Donc ici, vous avez les 4 phases très importantes pour l'exploration du rein et de la voie excrétrice. La phase, bien sûr, sans injection, la phase qu'on appelle la phase cortico-médulaire, la phase néphrographique et ici la phase excrétoire. Quand on fait un uroscanner, ça veut dire qu'on attend cette phase excrétoire, ça veut dire qu'on attend l'opacification de la voie excrétrice. Un scanner rénal, ça peut comprendre ces 3 phases-là, hein, la phase sans injection, la phase corticale, la phase néphrographique. Ça, c'est un scanner rénal et à partir du moment où on attend l'excrétion urinaire, ça s'appellera un uroscanner. Tức là khi mình làm cái CT về thận thống á, thì mình phải làm CT đầy đủ 4 thi, tức là ở trước tiêm, người ta phải là gọi là có thi trước tiêm, và đây là thi vỏ thận, đây là thi nhu mô thận, và đây là cái thi bài xúc. Thì đối với cái scanner là CT mà thận á, là mình phải chụp đầy đủ 4 thi. Còn nếu mà khi mình muốn đánh giá cái hệ thống bài xúc đường dẫn niệu á, thì mình gọi là chuyển qua gọi là CT hệ tiết niệu, tức là đánh giá đầy đủ về hệ thống tiết niệu. Còn thận là phải đánh giá cái đầy đủ các cái nhu mô. Ok. Est-ce que vous pouvez demander aux étudiants pour moi à quel temps après l'injection on fait l'acquisition de la phase cortico-médulaire et à quel temps après l'injection de produit de contraste on fait l'acquisition de la phase néphrographique? À quel temps de l'injection ça correspond quand on fait le protocole? Tức là khi mình làm cái CT thận á, thì mình phải chú ý là cái khi nào, cái thời gian khi nào là để mình cho đánh giá cái thi vỏ thận chính xác, thời gian khi nào đánh giá cái thi gọi là nhu mô thận. Hỏi sinh hỏi thời gian. Allez, ils sont timides, il faut répondre. À quel temps ça? Combien de secondes après l'injection? Tức là khoảng bao nhiêu giây? Allez, Bạn nào biết không? please. Trả lời đi. Nội trụ đâu? Alors ça, c'est environ 40 secondes après l'injection. Et la phase néphrographique, vous voyez, on ne voit plus la différence entre le cortex et la médulaire. Ça, vous savez combien de temps c'est après l'injection? C'est important pour vous parce que vous allez dire à vos manipulateurs, c'est ça le temps qu'il faut faire. Alors c'est quoi le temps qu'il faut faire? Tức là cô nhấn mạnh, tức là mình phải nói cái cho với là cái cục bí chấm là cái cán thời gian khi nào để mà nó đánh giá đúng chính xác cái vỏ thận và cái nhu mô thận. Est-ce que par exemple c'est 70 secondes comme pour un temps portal ou c'est plus tard? Cô đặt câu hỏi là liệu rằng cái thì nhu mô này mình có chụp ở 70 giây giống như là thì tỉ mạch cường được không? Cả nhà gật lên lắm. C'est 90 secondes après. Pour quand on fait une exploration du rein, ce sont des temps qu'il faut respecter. C'est très important. Donc sans injection, 40, 90. 90 giây. C'est 40, c'est un peu plus tard. 40 secondes, 90 secondes. Et ça, à partir de 3 minutes, on a l'excrétion urinaire. Tức là ở đấy cái thì như là 40 giây, cả đây là 90 giây và cả đây là sau 3 phút. Non, alors quand ils sont insuffisants rénaux, normalement on ne doit pas faire d'injection de produits de contraste, mais après s'ils ont une fonction rénale qui permet de les injecter, on fait toujours ces mêmes explorations, les mêmes temps. Et surtout si on fait une IRM à la place du scanner, parce que le patient a une insuffisance rénale, on fera pareil, 100, 40, 90 secondes. C'est les mêmes temps pour l'analyse du parenchyme rénal. C'est très important. Anh Đông có hỏi, bác sĩ Đông có hỏi một câu về cái suy thận thì có biết không? Thì như thế nào? Thì cô nói là một là suy thận nặng quá là mình không tiêm luôn. Còn mà nếu đã suy thận vừa có thể tiêm được là mình tiêm quy trang một cái protocol nhiễm thủy duy nhất, thống nhất, tức là không thuốc 40, 90 và sau 3 phút. Nếu như trường hợp mà bệnh nhân CT có vấn đề gì đấy mình phải làm cộng tư thay thế thì cái protocol cũng sẽ tương tự như vậy. Là, je ne sais pas quoi. Là, ça ne changera pas le temps. C'est les mêmes temps d'analyse parce que on a fait les courbes d'analyse de rehaussement, par exemple, pour les caractérisations de tissus, en fonction de ces temps qui doivent être toujours respectés. Et parce que si on fait
une phase un peu plus précoce, par exemple si on fait une phase portale comme pour une analyse du foie, vous n'aurez pas un aspect homogène du parenchyme rénal. Pour avoir un aspect homogène du parenchyme rénal, il faut attendre 90 secondes. Si vous êtes plus tôt, vous n'aurez pas ce caractère homogène et donc vous allez passer à côté de la détection de lésions. Donc il faut très important de respecter ça. Ah, pour les PC, alors pour les enfants, on essaye toujours de faire plutôt des échographies et des IRM. Et après, si on doit faire un scanner, le technique de scanner, elle est universelle. C'est toujours pareil. Quand on doit faire du scanner et qu'il y a une indication de scanner, on fait toujours pour le rein ces mêmes phases, ces mêmes temps d'injection. Chez l'enfant, c'est particulier. On préférera toujours faire l'échographie et l'IRM parce que c'est pas invasif. Mais si on fait une IRM et qu'il y a une lésion du rein à analyser, ça sera les mêmes temps d'injection avec le gadolinium. Sans injection, 40 secondes, 90 secondes. Thì Quyên có hỏi một câu rất là hay là về tuổi của bệnh nhân thì như thế nào. Thì cô nói rằng là đương nhiên trong trường hợp người lớn là tuổi nào thì mình cũng làm theo đúng thì như vậy, bởi vì ví dụ như ở cái thì nhu mô mình phải làm đúng 90 giây thì lúc đấy mình mới có cái sự ngấm thuốc đầy đủ cả vỏ và tùy, thì lúc đấy mình mới phát hiện gọi là ngấm thuốc cách đông nhất, thì mình phải phát hiện cả tổn thương nhu mô một cách rất là nhỏ dễ dàng. Còn nếu như mình làm sớm hơn, ví dụ như làm ở cái cửa chẳng hạn thì nó không đủ cái sự ngấm thuốc đầy đủ. Trong trường hợp mà không bị thì sao? Thì đối với trẻ con thì cô nói là ưu tiên là vẫn làm siêu âm và làm cộng hưởng từ chứ không làm CT. Còn trong trường hợp nếu cần thiết lắm phải làm CT thì vẫn làm chung một cái protocol gọi là universal, tức là làm chung một cái protocol thống nhất. Và nếu trường hợp mà đối với trẻ con mà mình làm cộng hưởng từ thì cái thi tiêm vẫn cứ làm thống nhất là 40, không có 40, 90 và sau 3 phút. Alors, qu'est-ce qu'on cherche sur ces différentes phases? Sur la phase non injectée, ça vous connaissez, mais il faut être rigoureux, il faut rechercher des calcifications, il faut rechercher de la graisse, il faut rechercher du sang, il faut rechercher du gaz. Donc c'est une phase qui est importante pour l'évaluation des densités spontanées. Và như vậy thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là cái thi khống thuốc là để mình tìm những cái tổn thương nó tăng tỷ trọng một cách tự nhiên. Trong đó có bệnh lý sỏi rồi hoặc là bệnh lý u như là các cái vối hóa rồi các cái đảo mỡ không tăng, tức là đảo mỡ thì nó giảm tỷ trọng, rồi thì các cái bệnh lý của nhiễm trùng như là các cái bóng khí, tức là mình sẽ tìm sỏi để tìm xuất huyết, tìm mỡ và tìm khí. La phase donc corticale, nous on l'a fait à 40 secondes après injection, donc on voit là avec la différence bien-être entre le cortex et la médullaire. C'est une phase qui est très importante pour plusieurs choses. Un, c'est une phase très importante pour la caractérisation des lésions tissulaires, pour faire par exemple la différence entre une lésion hypervasculaire et une lésion hypovasculaire du rein. C'est une phase qui est très importante pour l'analyse des vaisseaux, pour l'analyse à la fois de l'anatomie artérielle et de l'anatomie veineuse, parce que c'est une particularité du rein, c'est que les veines se rehaussent très précocement sur cette phase-là. Et enfin, c'est sur cette phase-là qu'on pourra faire le bilan d'extension à distance des ganglions et des métastases. Par exemple, quand on a une tumeur hypervasculaire comme ici, ça c'est un carcinome acellulaire, les localisations secondaires, elles sont également hypervasculaires. Donc il faut faire cette phase précoce pour la détection, la caractérisation de la lésion, pour le bilan d'opérabilité, les veines et les artères, et pour le bilan d'extension. Ở cái thi vỏ thần ấy thì nó là một cái dài khá rộng, là từ 30 đến 45 giây sau khi tiêm, thì không phải là nhất là 40, nhưng mà ở cô thì cô chọn là 40 giây. Ở đây cô phân tích là trong cái thi vỏ thần này là sẽ có cung cấp được thông tin rất là nhiều thứ. Cái thứ nhất về khối u thì đầu tiên hết là đánh giá cái sự ngấm thuốc của cái khối u, cái tính chất bắt thuốc. Ví dụ như là ở đây có một cái tổn thương nhằm u mà nó tăng ngấm thuốc thì ở cái thi sớm nó sẽ ngấm thuốc rõ và chúng ta sẽ nhìn thấy rất là rõ. Và đặc biệt phân tích cái cách ngấm thuốc đấy, cái cách ngấm thuốc, ví dụ mình mô tả cái kiểu ngấm thuốc như thế nào, dàn bánh xe, dàn hướng tâm hay là dàn không đông nhất như thế nào đấy, để mình phân tích tính chất để mình đánh giá khối u. Thứ hai nữa là mình đánh giá cái tính chất của các cái mạch máu của thần,
số lượng mạch rồi các tính chất của các cái mạch máu khác. Cái thứ ba nữa để đánh giá cái gọi là sự lan tràn của khối u, thì trong trường hợp mà có một khối u mà tăng ngấm thuốc thì các cái khối u thận mà có cái bị thứ phát đấy nó còn tăng ngấm rất là mạnh ở cái thi động mạch, ở cái thi vỏ thận này, và lúc đấy chúng ta sẽ nhận ra các cái tổn thương di căn rất là dễ, kể cả di căn hạch hay là di căn của các cái nhu mô khác ở tùy ở thường thận hay là ở phổi. Et par exemple, je sais que vous faites beaucoup de transplantation rénale ici. C'est aussi la phase corticale. C'est sur cette phase corticale qu'on fait les bilans donneurs vivants, les cartographies vasculaires. Nous, on les fait sur cette phase-là pour les dons d'organes, pour les donneurs vivants. L'analyse du rein de quelqu'un qui va donner son rein, on l'a fait sur le même protocole que je viens de vous donner. Donc sur cette phase corticale, on fera l'analyse du rein et des vaisseaux. Mais ça, c'est la différence avec le angioscan. Oui, un angioscan, c'est très précoce, c'est une phase artérielle. Sur cette phase-là, on voit les veines et les artères. C'est ça qui est intéressant. Tức là ý cô ở trong cái thi này á, cái thi mà 30-45 giây này á, là đặc biệt là 40 giây thì nó cho phép thấy cả động mạch và cả tĩnh mạch. Thì cô mở rộng thêm một xíu nữa, trong trường hợp mà hiến thận á, mình ghép thận á, thì cái đánh giá cái thận của người cho, đánh giá thận của người cho thì đánh giá cái thi này nó rất là tốt, và nó đánh giá cái mô thận sống để mình ghép thận nó rất là tốt. Hà có hỏi một câu là thế cái này so với cái chụp động mạch thận thì như thế nào, thì cô nói chụp động mạch thận phải rất là sớm để đánh giá cái động mạch và các cái nhánh lớn. Còn cái thi này thì đánh giá được các động mạch và nhìn thấy được các tĩnh mạch. Alors la phase néphrographique, donc ça c'est le même patient, on voit donc la lésion par exemple ici sur la face antérieure du rein. C'est une phase où on ne voit plus la différence entre le cortex et la médulaire, donc c'est une phase qui est très importante pour la détection des anomalies du parenchyme. C'est même le temps de référence pour détecter toutes les anomalies du parenchyme, mais qu'elles soient tumorales ou infectieuses. Par exemple, pour une pyélonéphrite, c'est sur cette phase-là qu'on détectera le mieux les anomalies du parenchyme. Donc 90 secondes, c'est vraiment très important. Il faut qu'il n'y ait pas de différence entre le cortex et la médulaire pour détecter les tumeurs, les pathologies inflammatoires, les pathologies infectieuses, etc. etc. Donc c'est voilà, très très important. Tức là cái thi mà thi nhu mô này á, thì chúng ta thấy cái dài của nó sẽ khoảng từ 90 mà đến khoảng 120 giây. Thì cô lựa chọn là 90 giây. Mục đích là để cho cái nhu mô tùy vào vỏ nó ngấm thuốc đông nhất luôn, và lúc đấy thì tất cả các cái bất thường về cái tính chất ngấm thuốc của các cái tổn thương khu trú mình đều có thể phát hiện ra được. Ví dụ như các khối u, rồi các cái tổn thương của viêm thận, biển thận, hoặc là các cái bất thường của nhồi máu vân vân, thì mình đều thấy được. Đấy, cái này là cái xoắn, phát hiện là các cái tổn thương u mờ của xoắn thận thì nó thấy rõ hơn. Et enfin, la dernière phase, donc là, c'est à partir du moment où on attend l'excrétion urinaire. Il faut environ 3 minutes pour qu'on commence à avoir l'excrétion urinaire. Et donc là, c'est une phase qui va définir ce qu'on appelle un neuroscanner quand on veut vraiment avoir l'exploration complète de la voie excrétrice. Mais on peut parfois aussi être amené à demander une phase excrétoire pour une caractérisation d'une lésion tissulaire du rein. Donc, ça peut être optionnel quand on fait un scanner du rein. On a fait la phase sans injection, la phase corticale, la phase néphrographique, et on a une lésion tissulaire qu'on n'arrive pas bien à identifier, donc on va demander un 4e passage. Mais sinon, cette phase excrétoire, c'est celle qui va permettre l'analyse de la voie excrétrice et qu'on va définir comme un neuroscanner. Và đối với cái protocol của thận á, thì cái thi thứ tư là cái thi cho chúng ta thấy cái đường chế tiết, và nó giúp chúng ta nhận biết được các cái bất thường của cái đường dẫn liều. Thì tiếp theo nữa, có thể muộn hơn nữa thì mình gọi là option, các anh chị nếu thấy cần á, thì sẽ làm thêm, còn không thôi. Je voulais vous demander, est-ce que vous pratiquez ce qu'on appelle des phases mixtes néphrographiques et excrétoires? Est-ce que ça vous dit quelque chose quand on couple la phase néphrographique et la phase excrétoire? Est-ce que vous faites ça de temps en temps? Non. Est-ce que vous faites? Ok. Est-ce que vous utilisez du Lasix? Vous utilisez du Lasix? La furosemide diurétique? 10 mg. Ok. Alors on va vous parler du Lasix. Câu hỏi là mình có hay làm cái thợt giữa cái thi nhu mô này, cái thi muộn hay không?
Ý là có hay làm không thì là không, nên coi là thỉnh thoảng là mình có làm thì mình kết hợp cái này là thỉnh thoảng là coi trường hợp. Je vais vous expliquer comment on obtient ça. Pourquoi on essaye de faire ça? Parce que si on fait 1, 2, 3, 4 acquisitions, c'est très irradiant pour le patient. Et on veut essayer de limiter l'irradiation. Pour limiter l'irradiation, on va essayer d'avoir une acquisition qui va répondre à ces deux questions. Et pour faire ça, donc on va utiliser un diurétique, on va utiliser du Lasibix. Alors, nous, on utilise une dose de 20 mg. Et pourquoi est-ce qu'on va utiliser du Lasibix quand on veut explorer la voie urinaire? Ben là, vous avez la démonstration. Quand on n'utilise pas de diurétique, quand on n'utilise pas de Lasibix, on a par exemple des petites pertes d'informations sur l'urtère au croisement vasculaire. Les croisements vasculaires donnent un aspect lacunaire. Ou par exemple, ici, on a une manque d'informations sur l'urtère pelvien. Si j'utilise du Lasibix, regardez, j'arrive à avoir une opacification complète de l'urtère. Une autre chose très importante pour l'utilisation du Lasibix, c'est si j'utilise pas du Lasibix, le bassinet ici, il est tout petit, donc c'est très difficile à analyser. Tout petit, très difficile à analyser. Si j'utilise du Lasibix, en fait, j'augmente la distension, j'augmente la visibilité des cavités, et c'est beaucoup plus facile d'analyser la paroi et de détecter des anomalies de la paroi de la voie excrétrice. Donc, 1, j'obtiens toute l'analyse des urtères. 2, c'est beaucoup plus performant pour détecter des anomalies de la voie excrétrice, par exemple les anomalies tumorales. Với cái thi ghép này á, thì cô đặt câu hỏi là lý do tại sao mình sẽ làm như vậy. Thì nếu như mình làm không thuốc thì vỏ thần rồi nhu mô rồi thì muộn thì nó là 4 lượt thậm chí sau đó mình còn có cái option thêm nữa, thì rất là nhiều lượt mình quét qua như vậy thì cái nhiễm xạ cho bệnh nhân rất là nhiều. Chính vì vậy là mới có cái thi ghép ở sau để tiết kiệm cái nhiễm xạ cho bệnh nhân. Thì trong trường hợp này thì cô sử dụng cái lợi tiểu và với cái liều dùng là Lasibix là 20 mg, thì các anh chị sẽ thấy rằng là đây là một hình ảnh mà nếu bình thường á, là mình đang dùng cái protocol bình thường thì mình thấy có những cái khúc mà mình bị mất tín hiệu, mất thông tin. Ví dụ như nó có thể là cái có thắt cái nhu động và nhiều quản đấy, thì nó thuộc nó không đi được đều hết và cái hình ảnh nó không được rõ nét. Tuy nhiên sau khi mình dùng Lasibix thì các anh chị thấy là cái dương nhận liều mình thấy rõ từ trên xuống dưới. Hơn nữa, ví dụ ở đây mình có cái bể thần ở đây nhỏ, bể thần ở đây cũng khá là nhỏ, nhưng mà ở trong cái trường hợp này khi mình dùng Lasibix cái bể thần nó được tách ra nó rất là rõ ràng, và lúc đó mình sẽ đánh giá cái tính chất của cái bể thần cũng như niêm mạc tất cả mọi cái nó rõ hơn rất là nhiều. Il y a deux autres raisons qui justifient l'utilisation du Lasibix. C'est que quand vous n'utilisez pas du Lasibix, vous avez des artefacts de durcissement ici au niveau de la médulaire qui vous gênent l'interprétation parce que le produit est trop blanc, donc ça donne ce qu'on appelle des artefacts de durcissement. Et l'autre intérêt du Lasibix, regardez la densité de l'urine avec le iode, elle est supérieure à 1000 unités au suite. Avec le Lasibix, la densité de l'urine elle diminue à moins de 300 unités au suite, ce qui permet de voir à l'intérieur, par exemple, des calculs ou des tumeurs. Donc, deux autres raisons. Tức là có hai cái lý do khác nữa để mình sử dụng Lasibix trong trường hợp là mình làm cái thi này. Thứ nhất là các anh chị sẽ thấy là nếu như bình thường thì cái thuốc cản quang ở các cái ống thần ở đấy, tủy thần á, nó sẽ phải đậm độ rất là cao và nó gây flash, tức là gây nhiều ảnh á, và chúng ta sẽ phân tích rất là khó cái hình ảnh ở cái vùng nhu thần ở đây. Cái lý do thứ hai là cái nồng độ của thuốc cản quang ở trong lòng đường dẫn liều. Thì trong trường hợp mà mình không dùng Lasibix thì cái tỷ trọng của thuốc cản quang với đậm độ là trên 1000 HU ở trong chỗ bề tần. Nhưng mà khi mà mình dùng Lasibix rồi thì cái đậm độ của thuốc cản quang nó được pha loãng ra và nó còn dưới 300 mHz, thì lúc đấy là cái phân tích mình dễ hơn, và với cái hình ảnh nhạt hơn như vậy thì mình có thể nhìn thấy được cái cấu trúc ở bên trong, ví dụ như là có khối u hay có sỏi hay có cái gì ở trong này thì mình có thể phát hiện được. Et donc là, je vous montre le protocole que l'on utilise quand on veut explorer la voie excrétrice. Cô sẽ chia sẻ cái protocol để mình nhìn thấy được cái đường Donc, cái dẫn liều. on installe le patient,
On lui donne le Lasix, on lui donne 20 mg de Lasix. On fait l'acquisition sans injection de produit de contraste. Excusez-moi, Oui. combien de temps pour prendre la Lasix? Alors, on le met en cabine et on lui injecte le produit de contraste. Alors, les contre-indications d'utilisation du Lasix, c'est l'insuffisance rénale aiguë et les patients qui ont des rétentions urinaires et qui ont des difficultés à uriner. Donc, on demande à nos manipulateurs radio, par exemple, si c'est un homme âgé, s'il a des difficultés à uriner, on ne donnera pas de Lasix